Từ hàng nghìn năm trước, dãy Alper đã đứng đó, một bức tường đá khổng lồ, kéo dài hơn 1.200 km giữa lòng châu Âu. Nó không chỉ là một dãy núi, nó là một ranh giới, một rào cản, một thử thách mà các đế chế, thương nhân và quân đội đều phải đối mặt. Hơn 2.200 năm trước, Hannibal đã dẫn hàng chục nghìn binh sĩ và voi chiến, vượt qua những con đèo phủ đầy tuyết để tấn công La Mã. Nhiều thế kỷ sau, Napoleon Bonaparte cũng phải đưa quân đội của mình băng qua chính những ngọn núi này. Và trong suốt chiều dài lịch sử, vô số thương nhân đã đánh đổi thời gian, tiền bạc và đôi khi cả mạng sống để vượt qua dãy Alper. Nhưng ngày hôm nay, con người không còn tìm cách để vượt qua dãy núi khổng lồ này nữa, họ đang khoan xuyên qua nó. Dài hơn 57 km, sâu tới 2.500 m dưới lớp đá, hàng tỷ euro đầu tư, hàng nghìn kỹ sư và công nhân và hơn 3 thập kỷ tranh cãi. Đây là một trong những dự án hạ tầng tham vọng nhất châu Âu thế kỷ 21, một công trình được kỳ vọng sẽ thay đổi cách hàng hóa, con người và nền kinh tế châu Âu vận động. Đây là câu chuyện về đường hầm Mont Cenis, trái tim của tuyến đường sắt Lyon-Turin, một đường hầm được xây dựng để xóa bỏ rào cản đã tồn tại suốt hàng nghìn năm qua. Nếu nhìn trên bản đồ, Lyon và Turin dường như rất gần nhau, khoảng cách đường chim bay chưa tới 300 km, nhưng giữa hai thành phố ấy là một trong những hệ thống núi hiểm trở nhất thế giới, dãy Alper. Ngày nay, mỗi năm có hàng chục triệu tấn hàng hóa được vận chuyển giữa Pháp và Ý. Máy móc, linh kiện ô tô, thực phẩm, hóa chất, hàng tiêu dùng, mọi thứ đều phải tìm đường vượt qua dãy núi này. Những đoàn tàu chở hàng muốn vượt qua đây phải leo lên độ cao hơn 1.300 mét, với độ dốc lên tới 3%, cần tới 3 đầu máy để kéo. Hơn 44 triệu tấn hàng hóa lưu thông giữa Pháp và Ý mỗi năm, và hơn 90% trong số đó đi bằng đường bộ, cao hơn nhiều so với mức 30% của Thụy Sĩ hay 70% của Áo. Những đoàn xe tải kéo dài hàng km, leo dốc, xuống dốc, tiêu tốn nhiên liệu, tạo ra khí thải, gây ùn tắc và làm tăng chi phí logistics. Đó là nghịch lý của châu Âu hiện đại, là một trong những khu vực phát triển nhất thế giới, nhưng vẫn bị cản trở bởi một rào chắn địa lý hình thành từ hàng chục triệu năm trước. Và đó là lúc ý tưởng đường hầm Lyon-Turin ra đời. Ý tưởng xây dựng tuyến đường sắt tốc độ cao Lyon-Turin xuất hiện từ đầu những năm 1990. Vào thời điểm đó, Liên minh châu Âu đang thúc đẩy một giấc mơ lớn hơn, một mạng lưới giao thông xuyên lục địa, nơi hàng hóa có thể di chuyển từ Tây Ban Nha đến Hungary mà không gặp những nút thắt cổ chai. Dự án do Tunnel Européen Lyon-Turin điều hành. Đây là công ty liên quốc gia được thành lập bởi Pháp và Ý. Với tổng chi phí ước tính hơn 9 tỷ euro cho phần xuyên biên giới, Liên minh châu Âu tài trợ 40%, Ý đóng 35% và Pháp đóng 25%. Đường hầm là mắt xích trung tâm còn thiếu của hành lang Địa Trung Hải, một trong 90 đường sắt xuyên châu Âu, kéo dài hơn 3.000 km từ Algeciras ở Tây Ban Nha đến Budapest ở Hungary, phục vụ 18% dân số toàn châu Âu. Trên giấy tờ, mọi thứ có vẻ đơn giản, nhưng ngoài đời thực, dự án nhanh chóng trở thành tâm điểm tranh cãi. Chi phí quá lớn, thời gian thi công quá dài và rủi ro quá cao. Trong khi những người ủng hộ gọi đây là khoản đầu tư cho tương lai, những người phản đối lại coi nó là một sự lãng phí khổng lồ. Các cuộc tranh luận kéo dài từ Quốc hội đến các phiên điều trần công khai và cả trên đường phố. Có thời điểm nhiều người tin rằng dự án sẽ không bao giờ được xây dựng, nhưng cuối cùng, những mũi khoan đầu tiên vẫn bắt đầu quay và cuộc chiến thực sự mới chỉ bắt đầu. Đào một đường hầm dài gần 60 km xuyên qua trái tim dãy Alper không giống bất kỳ dự án xây dựng thông thường nào. Đây là cuộc đối đầu trực tiếp với địa chất, với áp lực tự nhiên và với những điều mà con người không thể nhìn thấy từ mặt đất. Thứ nhất, địa chất cực kỳ phức tạp. Có rất nhiều loại đá, đường hầm phải cắt qua ít nhất 5 loại đá khác nhau, từ đá vôi cứng đến đá phiến mềm, đá biến chất, đất sét chương nở, các vùng đứt gãy địa chất và những túi nước ngầm áp suất cao bị mắc kẹt trong lòng núi suốt hàng triệu năm. Mỗi mét đào xuống có thể đưa các kỹ sư bước vào một môi trường hoàn toàn khác, đòi hỏi kỹ thuật xử lý riêng biệt. Nhưng địa chất không phải là vấn đề duy nhất. Ở những điểm sâu nhất, lớp đất đá phủ bên trên đường hầm dày tới 2.500 mét. Hãy tưởng tượng, nếu đặt thẳng đứng, đó tương đương chiều cao của hơn 8 tháp Eiffel chồng lên nhau. Toàn bộ khối lượng ấy đang đè xuống công trình, áp lực địa tầng khổng lồ đó có thể nghiền nát thiết bị, làm biến dạng vỏ hầm.
từng giây, từng phút, từng ngày, chỉ một sai sót trong thiết kế cũng có thể dẫn đến hậu quả nghiêm trọng. Và rồi còn nhiệt độ, càng đi sâu vào lòng đất, nhiệt độ càng tăng. Tại đây, các kỹ sư từng ghi nhận nhiệt độ đá lên tới hơn 40 độ C trong một số khu vực, khiến điều kiện làm việc của công nhân trở nên nguy hiểm và các thiết bị dễ hỏng hóc. Không khí nóng, ẩm và ngột ngạt, đòi hỏi một hệ thống thông gió khổng lồ hoạt động liên tục. Nhưng điều đáng ngạc nhiên là thách thức lớn nhất có lẽ không nằm dưới lòng đất mà nằm phía trên mặt đất. Nếu đào hầm là cuộc chiến với thiên nhiên, thì bên ngoài công trường lại tồn tại một cuộc chiến hoàn toàn khác, một cuộc chiến về chính trị, về môi trường và về tương lai. Trong nhiều thập kỷ, phong trào phản đối mang tên Northav tại Ý đã trở thành biểu tượng của sự phản đối dự án Lyon Turin. Đối với họ, đây không phải là một công trình vĩ đại, mà là một sai lầm đắt đỏ. Nó gây hại cho môi trường, lãng phí tiền bạc công và phá vỡ cộng đồng địa phương. Những người phản đối cho rằng tuyến đường sắt hiện tại vẫn chưa được khai thác hết công suất. Họ đặt câu hỏi tại sao phải chi hàng tỷ euro để xây thêm một tuyến mới. Một số người còn lo ngại việc đào hầm có thể ảnh hưởng đến nguồn nước ngầm. Những người khác lo ngại bụi đá, tiếng ồn và tác động lâu dài đến môi trường tự nhiên của thung lũng Suza. Đối với nhiều cư dân nơi đây, đây không còn là câu chuyện về giao thông, mà là câu chuyện về quê hương của họ. Trong những năm cao điểm, hàng nghìn người biểu tình đã tập trung tại các khu vực xây dựng, các cuộc đụng độ với cảnh sát xảy ra, hàng rào được dựng lên, các phiên tòa kéo dài nhiều năm. Đó là một trong những cuộc tranh cãi hạ tầng lớn nhất châu Âu hiện đại. Nhưng trong khi cuộc tranh luận tiếp tục, những cỗ máy dưới lòng đất vẫn không ngừng tiến về phía trước. Theo thiết kế, đường hầm bao gồm 2 ống đơn song song, mỗi ống một làn đường sắt với đường kính 8,4 mét. 2 ống được kết nối bởi 204 lối thoát hiểm, cách nhau mỗi 333 mét. Tổng chiều dài tất cả các đường hầm, bao gồm hầm chính, hầm phụ, giếng thông gió và lối thoát hiểm, lên tới 164 km. Để xuyên qua trái tim dãy Alper, con người cần phải có những công cụ tương xứng, và đó là lúc những cỗ máy TBM xuất hiện. Đây là những cỗ máy lớn nhất từng được chế tạo cho mục đích đào hầm, nhưng gọi chúng là máy đào có lẽ chưa đủ. Chúng như những nhà máy di động khổng lồ hoạt động dưới lòng đất, mỗi chiếc dài hàng trăm mét, nặng hàng nghìn tấn, đầu khoan rộng hơn chiều cao của một ngôi nhà 3 tầng. Khi vận hành, hàng trăm lưỡi cắt bằng thép đặc biệt liên tục nghiền nát đá trước mặt. Phía sau đầu khoan là cả một dây chuyền công nghiệp, đào đá, vận chuyển đất đá ra ngoài, lắp đặt vỏ bê tông, kiểm tra địa chất, gia cố thành hầm. Mọi thứ diễn ra đồng thời, liên tục, không ngừng nghỉ. Trong điều kiện lý tưởng, TBM có thể tiến hàng chục mét mỗi ngày, nhưng dãy Alper hiếm khi cho phép điều đó. Một túi nước ngầm bất ngờ, một vùng địa chất yếu hay một đứt gãy chưa được phát hiện, tất cả đều có thể làm chậm tiến độ trong nhiều tuần hoặc nhiều tháng. Mỗi mét đường hầm giành được đều là kết quả của sự kiên nhẫn và hàng nghìn giờ tính toán. Ở những đoạn địa chất phức tạp, đặc biệt gần cửa hầm, các kỹ sư chuyển sang phương pháp truyền thống hơn, khoan và nổ mìn có kiểm soát, từng lớp, từng mét một. Tại Havre ở phía Pháp, công nhân đã đào 4 giếng thẳng đứng, sâu 500 mét, bằng kỹ thuật khoan ngược từ dưới lên, tạo thành hệ thống thông gió và lối tiếp cận giữa cho đường hầm. Đây sẽ là trung tâm hậu cần ở độ sâu 500 mét trong lòng núi. Và trong tinh thần phát triển bền vững, hơn 50% lượng đá đào ra được tái sử dụng ngay tại công trình. Chúng sẽ được ép thành khối bê tông làm vỏ hầm, giảm thiểu chất thải và chi phí vận chuyển. Vào cuối năm 2024, đã có gần 40 km đường hầm được đào xong, tương đương khoảng 1/4 khối lượng toàn bộ công trình. Nhưng dù máy móc có hiện đại đến đâu, dự án này cuối cùng vẫn là câu chuyện của con người. Vào giai đoạn cao điểm, khoảng 4.000 người sẽ cùng tham gia xây dựng. Kỹ sư, chuyên gia địa chất, thợ cơ khí, công nhân đào hầm, họ đến từ nhiều quốc gia khác nhau, nói nhiều thứ tiếng khác nhau, nhưng cùng làm việc cho một mục tiêu chung. Nhiều người dành phần lớn thời gian trong môi trường không có ánh sáng mặt trời, không có bầu trời, không có đường chân trời, chỉ có bê tông, đá và tiếng máy móc vang vọng trong bóng tối. Đó là một thế giới mà phần lớn chúng ta sẽ không bao giờ nhìn thấy. Nhưng chính tại nơi ấy, tương lai của tuyến giao thông mới đang dần hình thành từng ngày. Nhưng tại sao châu Âu sẵn sàng đổ hàng chục tỷ euro vào một đường hầm dưới núi? Câu trả lời không nằm trong lòng đất, nó nằm ở những con số kinh tế. Ngày nay, hàng hóa giữa bán đảo Iberia, miền Nam nước Pháp, miền Bắc nước Ý và Trung Âu
tạo thành một trong những dòng chảy thương mại lớn nhất lục địa. Nhưng dãy Alper vẫn là nút thắt, một nút thắt đắt đỏ và ngày càng quá tải. Những người ủng hộ dự án tin rằng khi đường hầm hoàn thành, một lượng lớn hàng hóa sẽ được chuyển từ đường bộ sang đường sắt. Ít xe tải hơn, ít tai nạn hơn, ít khí thải hơn và chi phí logistics thấp hơn. Nhưng lợi ích quan trọng nhất có lẽ là khả năng phục hồi. Thế giới hiện đại phụ thuộc vào chuỗi cung ứng, và chuỗi cung ứng cần nhiều tuyến đường dự phòng. Một vụ sạt lở, một tai nạn hay một sự cố hạ tầng lớn đều có thể làm tê liệt cả một hành lang vận tải. Đối với châu Âu, Lyon-Turin không chỉ là một tuyến đường sắt mới, nó là một phương án bảo hiểm cho tương lai. Trong lịch sử, con người luôn bị giới hạn bởi địa lý, bởi sông ngòi, bởi sa mạc, bởi đại dương và bởi những dãy núi. Dãy Alper từng là một trong những rào cản lớn nhất của châu Âu. Các đạo quân phải mất nhiều ngày để vượt qua, các thương nhân phải đánh cược cả hành trình và các nền kinh tế phải thích nghi với giới hạn của tự nhiên. Nhưng giờ đây, sâu bên dưới những đỉnh núi phủ tuyết ấy, một thế giới khác đang được xây dựng, từng mét một, từng ngày một. Một ngày nào đó, hành khách sẽ bước lên tàu tại Lyon, ngồi xuống, đọc một vài trang sách, nhìn ra cửa sổ, và trước khi họ nhận ra, dãy Alper đã ở phía sau. Không còn những con đèo hiểm trở, không còn những khúc cua quanh co, chỉ còn một đường thẳng xuyên qua lòng núi. Một hành trình mà hàng nghìn kỹ sư, hàng nghìn công nhân và hàng chục năm nỗ lực đã tạo nên. Người La Mã từng mất nhiều ngày để vượt qua những ngọn núi này, nhưng trong tương lai, một đoàn tàu sẽ làm điều đó chỉ trong vài chục phút. Đó không chỉ là một đường hầm, đó là cách con người xóa bỏ một rào cản đã tồn tại suốt hàng nghìn năm.